Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Hacker hay tin tặc tồn tại ở khắp mọi nơi và đương nhiên Việt Nam cũng có. Thậm chí họ còn là những người có tài năng xuất chúng nhưng đã chọn nhầm con đường phạm tội. Trong số đó, họ lựa chọn đối đầu với lực lượng được xem là có quyền lực tối cao ở Mỹ. Đó chính là Cục Điều tra Liên bang hay còn gọi là FBI. Cái tên khá quen thuộc với những fan hâm mộ của bộ phim hành động Mỹ. Và trong lịch sử hơn 100 năm của mình, FBI đã là trung tâm của hàng trăm vụ án đình đám. Tuy nhiên, đôi lúc họ cũng phải đau đầu với những hacker đến từ quốc gia hình chữ S, Việt Nam. Các bạn có muốn biết những nhân vật mũ đen ấy là ai? Vậy thì còn chần chờ gì mà không xem video? Năm hacker người Việt làm điên đầu FBI Mỹ. Năm hacker Việt hack cả YouTube. Đầu năm 2019, một hacker Việt được cho là đã tấn công 2 MV hit Faded với 2,1 tỷ lượt xem và Alone với hơn 800 triệu lượt xem trên kênh YouTube của DJ 22 tuổi Alan Walker. Hacker này còn tự tin công khai trên kênh cá nhân của mình bằng cách sửa lại chú thích trên 2 MV. Sau 30 phút, cả 2 MV Faded và Alone đều được đổi lại tên gốc. Và sau sự cố này thì tất cả lượt xem, lượng người dùng đăng ký, lượng thích trên kênh đều không bị ảnh hưởng. Chủ kênh YouTube ca nhạc được chèn vào 2 MV trên thuộc sở hữu của Hoàng Hát tại Hà Nội. Kênh này được tạo trước đó một tuần và chưa có lượt đăng ký nào. Vào tháng 4 năm 2018, nhóm hacker Broxor cũng đã từng xóa số bản hit Despacito với hơn 5 tỷ lượt xem của nam ca sĩ Luis Fonsi khỏi YouTube, đồng thời xâm nhập và đổi tên hàng loạt các MV hit trong mạng lưới Vivo. Tuy nhiên, thủ phạm của vụ hack này đã bị bắt, nhưng hacker Việt của chúng ta vẫn còn tung tăng đâu đó trên đất nước. Bốn, Ngô Minh Hiếu. Ngô Minh Hiếu thường được giới hacker biết đến với nickname Hiếu PC và Chata 659, sinh năm 1989 ở Gia Lai, từng là cựu sinh viên Học viện Công nghệ Unitec ở Auckland, New Zealand vào năm 2008-2009. Thay vì học tập và đi theo con đường chánh đạo, Hiếu đã trở thành một hacker mũ đen giấu mặt. Ngô Minh Hiếu đã khai thác lỗ hổng bảo mật và điều hành một đường dây tin tặc chủ yếu đánh cắp thông tin cá nhân người dùng. Sau đó, cùng đồng bọn bán lại thông tin này trên các trang chợ đen trực tuyến, tiếp tay cho rất nhiều phần tử phạm pháp khác. Hiếu bị đặc vụ liên bang Mỹ dụ ra nước ngoài và bắt giữ vào năm 2013. Với cáo buộc cầm đầu đường dây đánh cắp thông tin cá nhân quốc tế với quy mô cực lớn, các công tố viên Mỹ cho hay trong quá trình hoạt động, Hiếu đã thu về gần 2 triệu đô la Mỹ bất hợp pháp và cái giá mà Hiếu phải trả là án phạt 13 năm tù giam tại Mỹ. Xác minh vụ việc hacker Việt bị kết án tù ở Mỹ. Cơ quan chức năng Việt Nam đang phối hợp với phía Mỹ làm rõ thông Minh Hiếu, 25 tuổi, ngày 14 tháng 7 bị tuyên án 13 năm tù với tội danh ăn cắp thông tin cá nhân của 200 triệu người Mỹ thông qua hàng loạt vụ thâm nhập quy mô lớn. 3. Nine 209 Zenz. Năm 2014, có một sự kiện rất hot, không biết các bạn còn nhớ không? Đó chính là vụ Trung Quốc hạ giàn khoan Hải Dương 981. Xung quanh vụ xung đột trên Biển Đông giữa Việt Nam và Trung Quốc, không chỉ có những tác động về mặt ngoại giao và chính trị, làng công nghệ cũng xuất hiện những hệ lụy không nhỏ kể từ vụ xung đột này. Dễ nhận thấy nhất trong số đó chính là việc xuất hiện ngày càng nhiều những vụ tấn công qua lại giữa các tin tặc từ cả hai phía Việt Nam và Trung Quốc. Theo những con số thống kê không chính thức, đã có hàng chục website ở các tổ chức, doanh nghiệp Trung Quốc bị tấn công bởi các hacker tự nhận đến từ Việt Nam. Bên cạnh những website có nguồn gốc từ Trung Quốc, một số website của các cá nhân, tổ chức với tên miền đến từ Đài Loan, .tvk cũng trở thành nạn nhân của các cuộc tấn công phá hoại này. Tuy nhiên, rất may những cuộc chiến ảo này đã kết thúc ngay sau đó, chứ không thì không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Hai, Nguyễn Quốc Việt, vụ hacker lớn nhất nước Mỹ. Nguyễn Quốc Việt cũng là một trong những cái tên luôn làm đau đầu cho lực lượng FBI của Mỹ. Bởi đến nay, hacker này vẫn chưa bị tóm, dù FBI có giăng lưới bủa vây như thế nào. Chiến tích của Nguyễn Quốc Việt được thực hiện với sự trợ giúp của David Manuel Santos de Silva, 33 tuổi. Nguyễn Quốc Việt và Vũ Hoàng Giang đã đánh cắp hơn 1 tỷ địa chỉ email, sau đó dùng chúng để gửi thư rác quảng bá các sản phẩm phần mềm, thu lời hàng triệu đô la Mỹ. Vụ đánh cắp dữ liệu của các nhà phân phối email do hai thanh niên Việt Nam này chủ mưu từng là chủ đề của một phiên điều trần trước Hạ viện Mỹ vào tháng 6 năm 2011. Trong thời gian cùng Việt sinh sống tại Hà Lan, Giang đã bị cơ quan an ninh nước này bắt giữ vào năm 2012, sau đó trao cho phía Mỹ xét xử. Riêng Nguyễn Quốc Việt đến nay vẫn bị FBI truy nã.
1. Christopher Quang Võ. Được xem là lượng bí ẩn nhất Internet, nhóm hacker Anonymous từng được trang National Post đánh giá là tổ chức quyền lực nhất thế giới. Họ từng thực hiện nhiều cuộc tấn công mạng vào các tổ chức, website chính phủ, thậm chí là thâm nhập và làm rò rỉ dữ liệu từ FBI hay các cơ quan an ninh tương đương. Với thời gian hoạt động một thập kỷ, với một loạt chiến dịch lớn, Anonymous đã làm đau đầu nhiều tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân. Thậm chí, nhóm này góp mặt trong danh sách 100 nhân vật có ảnh hưởng nhất thế giới của tạp chí Time. Tuy nhiên, năm 2011, nhóm hacker này đã bị Bộ Tư pháp Mỹ và FBI tóm gọn trong cuộc truy quét trên toàn lãnh thổ. 13 thành viên của nhóm đã nhận tội vì tham gia vào một cuộc tấn công PayPal. Đáng chú ý là trong danh sách này có hacker gốc Việt tên Christopher Quang Võ, sinh ngày 16 tháng 5 năm 1989. Khi bị bắt, cậu chỉ mới 22 tuổi. Citizens of the world, we are anonymous. As many of you have heard, we will continue attacking your internet, your root DNS, your banks and take your government sites down. Các bạn thấy đấy, thực chất nghề hacker không xấu, bởi đã từng có một hacker người Trung Quốc được tặng thưởng 112.500 đô la Mỹ vì có hành động lắp lỗ hổng có thể bị lợi dụng để đánh cắp dữ liệu cho Google. Chính vì thế mà hacker chỉ xấu đối với những người lợi dụng công nghệ để tư lợi riêng, làm những việc không có ích. Theo bạn thì trong số những hacker Việt Nam mà video vừa giới thiệu, hacker nào làm bạn ấn tượng nhất? Bạn có cảm thấy tiếc nuối khi họ không đi theo con đường hacker mù trắng không? Với những cái kết không mấy tốt đẹp của họ, chính là điều cảnh báo rằng nếu đam mê lĩnh vực này, hãy trở thành hacker mù trắng các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy like và subscribe kênh và chia sẻ video để người thân và bạn bè của các bạn cùng thưởng thức. Xin chào và hẹn gặp lại!